Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 216, sau khi Diệp Phàm đi tìm hiểu về truyền thuyết, càng tìm hiểu, anh ấy càng hoang mang không biết đâu là đúng. Tiếp theo, anh ấy liền theo lời người viết sử sách và đi đến Bất Hủ Sơn để tìm hiểu. Rất nhanh, thân hình Thạch Hạo đã từ trên không trung đáp xuống. Ngay sau đó, anh ấy liền đảo mắt nhìn quanh nơi u ám này một lượt. Thế nhưng, tất cả mọi thứ xung quanh chỉ là một màu đỏ nhạt. Tới đây, Thạch Hạo mới dảo bước về phía trước. Và rồi, một cái tế đàn liền hiện ra. Tương truyền khi Bất Hủ Sơn mở ra, người trẻ đến đó sẽ đạt cơ duyên. Nhìn tế đàn này, Thạch Hạo cũng nhanh chân bước lên. Thế nhưng khi anh ấy vừa bước tới thì một luồng áp lực đã ập xuống. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền nắm chặt tay, một luồng kinh phong từ trên người liền phóng ra phá tan áp lực đó. Cứ thế, anh ấy tiến về phía tế đàn kia. Tuy nhiên vừa tới đây, Thạch Hạo lại nhìn thấy những bức tranh được khắc trên đá. Suy nghĩ một hồi, anh ấy mới cẩn thận đi tới và đưa tay sờ lên nó. Ngay khi bàn tay Thạch Hạo chạm vào, bất ngờ một luồng ánh sáng lóe lên. Tích tắc sau, trong đại đạo anh ấy đã hiện ra cảnh đại chiến năm đó. Thì ra, cái đám gọi là bất hủ giả kia lại là một đám người tấn công Cửu Thiên Thập Địa. Trận chiến đó có cả Liễu Thần cũng tham gia chiến đấu chống lại bọn chúng. Đáng tiếc, đám người kia quá đông, chỉ thấy Liễu Thần tung ra hết toàn bộ pháp lực của mình nhưng vẫn chẳng thắng được. Cuối cùng Liễu Thần sụp đổ. Chứng kiến cảnh tượng đó, Thạch Hạo vô cùng tức giận, bàn tay nắm chặt lại khiến kình lực cùng đất đá vỡ tan, một làn sóng khủng bố như bạo phát ra xung quanh. Chỉ tích tắc sau, Thạch Hạo đã biến mất khỏi ký ức lưu lại bên trong bức tường đá. Thế nhưng vừa ra bên ngoài, chân vừa bước vài bước thì đã có người đi tới. Sau đó, thanh âm cô ta vang lên nói: "Người cũng lợi hại đấy, chỉ dựa vào 2 luồng tiên khí mà đã tới được đây, vì sao không dùng luồng tiên khí thứ 3 đi?" Nghe vậy, Thạch Hạo giật mình, nhìn nữ nhân này, anh ấy lập tức nhận ra cô ta chính là kẻ diễn kịch lúc trước mình gặp được ở tòa thành của nhân tộc. Tới đây, Thạch Hạo liền cùng cô ta trò chuyện về bất hủ giả, và tất nhiên anh ấy hiểu, cô gái này chỉ cần đi vào tế đàn kia, tương lai rất có thể là đại địch. Bởi thế mà vừa trò chuyện, Thạch Hạo cũng vừa khuyên can cô ta, anh ấy hy vọng có thể làm lung lay suy nghĩ của nàng. Đáng tiếc, Thạch Hạo vẫn chẳng thể khuyên ngăn được cô ta và để cô gái kia cứ thế vào trong tế đàn rồi biến mất. Còn Thạch Hạo, anh ấy ngay lập tức cũng liền rạch ra một khe nước giữa hư không và rời đi khỏi thế giới quỷ dị này. Sau đó, chiếc đỉnh kia lại một lần nữa hiện ra trước mắt anh ấy. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền hỏi chiếc đỉnh về những gì mình không hiểu. Tuy nhiên lần này, khi chiếc đỉnh kia phát ra âm thanh, ở nơi Thạch Hạo đang đứng, từng luồng ánh vàng lại không ngừng lóe lên rồi bao phủ nơi này. Cứ thế nháy mắt sau, cả hai cũng lập tức biến mất. Từ trong hư không, thân hình Thạch Hạo liền bay ra rồi trở lại ngoại thành Biên Hoang. Trước khi chiếc đỉnh kia biến mất, hư ảnh người thanh niên kia lại một lần nữa hiện ra rồi nói: "Hẹn gặp lại." Lời này vừa dứt, chiếc đỉnh cũng liền biến mất, không gian nơi đây lại một lần nữa trở lại vẻ bình thường vốn có của nó. Tuy nhiên ở tại nơi này không có ai, Thạch Hạo buộc phải tìm đường trở về. Vừa đi được vài bước thì bất ngờ phía trước có nguy hiểm ập tới. Bùng một tiếng, công kích kia liền trượt nhịp, thân thể Thạch Hạo lùi về sau. Ngay lập tức trước mắt anh ấy, một thân ảnh nam tử hiện ra. Chẳng kịp chào hỏi, một màn võ mồm giữa hai người cũng liền diễn ra quyết liệt. Thế nhưng tên trung niên kia lại cậy mạnh. Bởi vậy, không cần sự cho phép của Thạch Hạo, hắn ta đã liền phóng thần thức của mình vào đại não Thạch Hạo để dò xét. Đáng tiếc, hắn đã làm Thạch Hạo nổi giận, chẳng những không thể thăm dò, từ trên người anh ấy, chiến giáp lập tức xuất hiện khiến tên kia kinh ngạc. Tới đây không thèm võ mồm nữa, một cuộc chiến giữa hai người cũng liền diễn ra. Mặc dù vậy, tên kia quá mạnh. Vừa khi đại chiến bắt đầu, hắn ta đã không ngừng công kích khiến Thạch Hạo phải vất vả chống đỡ, từng luồng áp lực không ngừng đập tới. Càng giao chiến, hai người lại càng tỏa ra sức mạnh đáng sợ hơn, từng luồng kinh khí kèm theo những luồng ánh sáng quỷ dị lóe lên. Trong lúc giao chiến đó, Thạch Hạo trên người cũng có những phát sinh rất kỳ lạ. Tuy nhiên, cuộc chiến thì vẫn chưa dừng lại. Cuối cùng, tên kia đã tung ra một đòn toàn lực, nơi công kích đi qua, không gian như bị xé rách. Nếu như trúng phải, chắc chắn Thạch Hạo sẽ gặp phải nguy hiểm. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, bất chợt trước mắt Thạch Hạo xuất hiện một vị lão nhân lao tới rồi lập tức thi triển phù văn đón đỡ. Ầm một tiếng, 2 luồng ánh sáng va chạm nhau khiến nơi đây rung động kịch liệt, từng làn sóng xung kích tỏa ra xung quanh. Cứ thế, hai người giằng co nhau một hồi lâu rồi mới dừng lại, dị tượng cùng khe nước không gian xung quanh cũng biến mất. Tới đây, vị lão nhân kia liền mắng cho tên trung niên vừa công kích Thạch Hạo một trận. Cuối cùng nhờ có vị lão nhân kia, mọi thứ đã được hóa giải. Tiếp theo, Thạch Hạo liền được họ đưa trở về thành. Và liệu rằng chuyến đi tiếp theo, Thạch Hạo sẽ còn gặp những gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!